Chào mọi người khỏe không? Hôm nay là mùng 5 tháng 5, Tết Đoan Ngọ, hay còn gọi là Tết nửa năm ở Việt Nam. Còn camera thì không có thấy gì hết trơn. Như thường lệ thì sau khi thức dậy, tôi lại phải ra vấn an hai con hoàng thượng nè, chơi với tụi nó một chút xíu. Lúc này thì tụi nó trưởng thành rồi, đứa nào cũng 3 tuổi hết á. Cho nên là có vẻ như tụi nó tình cảm hơn. Tụi nó mà có đi chơi á, mà tôi kêu Luna, Soleil là một lát sau thấy hai đứa nó ụt nghịch chạy về. Nhất là thằng Soleil á, nó chạy về mà nó còn méo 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 méo, y chang như là muốn nói với tôi là tôi về rồi nè, làm ơn đừng có kêu tên nữa. Tết Đoan Ngọ nhà tôi có một lễ kỷ niệm đặc biệt, đó là kỷ niệm ngày mất của ông bà cố bên nội. Ông bà cố có ơn với gia đình tôi, cho nên là cha má tôi chọn ngày Tết Đoan Ngọ đó để vừa tổ chức Tết nửa năm, vừa tưởng nhớ luôn bà cố luôn. Vì nhà tôi thì theo đạo Thiên Chúa cho nên là không có làm đám giỗ. Năm nay thì tôi giữ nếp nhà một tí xíu. Hồi xưa á, mỗi lần mà mùng 5 tháng 5 á, là má tôi hay nấu chè, cho nên hôm nay tôi cũng nấu chè luôn. Chè trôi nước nha. Nhưng mà không phải trôi nước bình thường đâu, mà là trôi nước bất thường. Vì nó sẽ có rất là nhiều màu sắc lòe loẹt. Ủa nhầm, sao mình lại có thể nói về món chè của mình như vậy được ta? Ý tôi là món chè trôi nước của tôi sắp nấu á, nó sẽ có màu sắc rực rỡ bắt mắt nha. Mọi người nhớ coi kỹ nha, biết đâu mọi người lại cảm thấy có hứng, lại là một nồi hoành tráng hơn tôi thì sao? Không cắn nha, không cắn nha. Nè nè, đau đó, không cắn đó, không cắn đó. Đi chơi đi, thôi đi chơi đi nha. Nè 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 nè. Để nấu chè trôi nước á, thì cái phần quan trọng nhất đó chính là làm nhân bánh. Tôi ngâm đậu xanh qua đêm, rửa sạch rồi cho vào nồi cơm điện nè. Đổ nước cốt vừa vào, rồi sau đó nấu y chang như nấu cơm vậy đó. Bạn nào mà thích á, thì có thể cho vào chút lá hành cắt nhuyễn nè, chút muối nè, chút bột nêm nè, rồi đường nữa, ngay lúc này luôn cũng được. Nhưng mà Nghĩa thì thường thường sẽ cho mấy cái loại đó vào sau khi mà đã nấu xong, lúc mà tán nhuyễn đậu xanh á, để phòng ngừa trường hợp là đậu bị sượng nhé. Mọi người nhìn coi ai ngoài cửa kìa. Lại là chị ấy. Chị luôn đòi vô. Vô được rồi lại đòi ra. Tại vì bị chán đó. Vô á. Nè. Nè. Đây đâu vậy? Vô đây. Em có trường không? Nè, rồi. Mọi người có nghe nó nói là ăn không chả? Chứ tôi nghe rõ ràng là tiếng ăn đó nha. Đậu chín rồi nè. Giờ tôi cho thêm tí muối, tí đường, rồi tí xíu bột gà nữa. Quậy đều lên, rồi nếm thử xem coi cái phần nhân nó có đúng với khẩu vị chưa. Mỗi người thì có khẩu vị riêng, nên cứ nếm thấy vừa miệng là được rồi, chứ cô không biết là phải bỏ bao nhiêu muối, bao nhiêu đường hết á. Đậu xanh nấu trong nồi cơm điện á, rồi để chế độ hâm nóng khá là lâu nên nó mềm rụt ra luôn rồi. Tôi chỉ quậy mấy phát cái nó nhuyễn nhừ hết trơn luôn. Bây giờ là tới tiết mục vo nhân bánh rồi nha. Tôi rửa tay cho sạch, rồi tôi cứ vậy mà vo viên thôi. Ai có chê thì tôi chịu, chứ tôi không có xài bao tay được đâu. Thấy nó cứ dướng díu làm sao á. Hơn nữa tôi làm tôi ăn mà, nên cũng không có cần phải thiết phải mang bao tay đâu. Tôi vo cái nhân chè vừa phải thôi, để lát nữa dễ nặng viên chè mọi người. Và cái viên chè nó cũng ít bị méo khi mình cho vào chung một nồi nước đường á.
Bây giờ thì tới tới công đoạn làm vỏ bánh. Vì tôi có kế hoạch làm món chè từ đưa màu nên tôi phải ra vườn nhổ củ dền vô để tạo màu đỏ nè. Tôi tính hái lá cải là màu xanh nữa kìa, mà tôi thấy không an tâm lắm tại chưa làm bao giờ nên thôi không làm. Thay vì vậy á, thì tôi sẽ xài lá dứa nè. Lá dứa mà người ta đã chiết xuất sẵn ở trong chai á, chứ tôi quên mua lá dứa rồi. Màu cam á thì tôi sẽ lấy củ cà rốt để làm nha. Tôi gọt vỏ cà rốt và củ dền xong đó mọi người, cái tôi rửa sạch nha, rồi tôi cắt miếng nhỏ nè, xong cái tôi bỏ vô cái máy xay sinh tố tiện lợi nè. Thêm tí xíu nước nữa, mà vừa phải thôi, không có cần lấy nước nhiều lắm đâu. Xong rồi xay lên cho nhuyễn ha, rồi cái mình lọc bỏ bã, vậy là xong rồi, mình có được mấy cái nước phẩm màu rồi nè. Chút xíu thì mình pha vô bột. Bây giờ thì tôi đi pha bột để làm vỏ của cái viên chè nhé. Bột nếp này tôi mua ở shop Á. Đầu tiên thì tôi sẽ pha cái bột màu đỏ củ dền. Hình như tôi quên cái gì đó rồi. Pha bột nếp thì phải pha nước nóng mới được, nó mới dẻo và viên chè nó dễ nặng nha mọi người. Bí kíp nằm ở chỗ đó đó. Bây giờ tôi phải đi hâm nóng cái nước củ dền này trước cái đã, với lại cái nước củ cà rốt luôn. Sau đó là mới pha vô bột được. Chứ pha nước mà chưa nóng như vậy, cái bột nó bở ịp không có làm chè được đâu. Đó, giờ tôi được 2 màu rồi. Bây giờ thì tôi lại tiếp tục trộn luôn cả hai cái màu lại với nhau thì sẽ ra được cái màu thứ ba. Hy vọng nó ra được cái màu san hô đó. Không biết là cái san hô hay là san sản, cũng không biết. Màu thứ tư là màu trắng. Cái này thì đơn giản mà, chỉ cần đổ nước nóng vô bột cái là xong rồi. Màu kế tiếp sẽ là màu xanh lá dứa. Thì tôi đổ tinh chất lá dứa vô bột rồi quậy lên. Cái mùi thiệt là thơm luôn á. Nhưng mà không biết cái này là thiên nhiên hay là hóa chất đây nè. Mà thôi kệ, tại cái tội hay quên thì ráng chịu vậy. Rồi tôi trộn cái màu xanh lá dứa với cái màu củ dền đó mọi người, để ra cái màu cuối cùng, màu thứ 6 nhé. Cái này tôi biết là nó sẽ ra cái màu nâu nâu đen đen nè. Đó, nó tùy thuộc vào cái liều lượng màu xanh mà tôi pha nha. Nhưng mà tại vì tôi lỡ đổ màu xanh lá dứa hơi nhiều một tí, mà thôi kệ nó, miễn sao mà nó ra cái màu khác với mấy màu kia còn là được rồi, đúng không? Mọi người chịu khó ngồi xem tôi pha bột tí nha, rồi mình sẽ qua công đoạn kế tiếp. Bây giờ tới công đoạn vo viên chè nè. Mọi người lưu ý là mỗi lần mình đổi sang cái màu bột mới thì phải đi rửa tay cho sạch nha, rồi mới vo viên chè được. Tại vì nếu mà để cái tay vậy mà vo đó là chút xíu cái viên chè nó ra màu lem luốc thấy ghê lắm. Rồi mấy cái viên chè mà vo xong thì cũng phải để cho nó cách xa nhau một tí xíu, không có được để dính chung với nhau. Cho dù là cùng màu cũng không được để dính chung với nhau nữa. Cái màu đỏ củ dền đó mọi người, nó dễ lem ở cục bột khác lắm, cho nên cẩn thận nha. Rồi nhớ thoa tí dầu ăn lên để cho viên chè nó nhìn mướt hơn. Bí kíp đó nghe. Trong quá trình mà dò viên chè mọi người, chúng ta phải có lòng thành nha, để thần linh độ cho cái nồi chè thành công á.
Mọi người phải hết sức là nghiêm túc nha. Nghiêm túc y như tôi vậy nè. Thì viên chè nó mới tròn, ngon, rồi kết quả nó mới đều nhau nha. Đừng có giỡn hết nha, giỡn hết là tổ trác á. Nhớ nha, nhớ nghiêm túc y chang như tôi nha. Ok, xong. Giờ thì đi đun một nồi nước thiệt là sôi lên. Cũng chuẩn bị thêm một cái thau nước lạnh nha. Có nước đá càng tốt. Khi nào mà nước sôi lên á, chúng ta sẽ bỏ viên chè vô. Nhớ là bỏ mấy loại chè mà cùng một màu đó. Và luộc cho đến khi nào mà viên chè nó nổi lên mặt nước thì vớt bỏ vô thau nước lạnh liền. Đó. Rồi cứ làm vậy á, lần lượt cho đến khi nào mà hết mấy cái viên chè mình đã vo. Mà nếu được á, thì trước khi mà bỏ cái viên chè vô trong nước á, thì mọi người nhớ vo lại cho nó tròn tí xíu nha, rồi bỏ vô. Đó. Mấy cái bột còn dư á, thì mình cũng vo mấy cái viên nhỏ nhỏ làm chè lủm chủm. Ở mấy chỗ khác người ta gọi nó là chè hỉ, chè ỉ gì đó, Nghĩa cũng không biết nữa. Nhưng mà ở nhà con Nghĩa thì kêu là chè lủm chủm. Bởi vì mỗi lần mà mình vo xong mình luyện trong cái nồi chè nó kêu chủm chủm đó, thế là kêu là chè lủm chủm mọi người. Giờ thì mọi thứ nó ra hình ra dạng rồi nè. Màu sắc bắt mắt ghê chưa? Cái màu xám xám á, giờ nó lại ra cái màu xanh đậm nè, giống như đá cẩm thạch không kìa. Bây giờ thì tôi sẽ nấu nước đường. Bởi vì chè nó có nhiều màu rồi, cho nên tôi cũng không có xài đường có màu giống như đường thốt nốt nữa. Mà chỉ sử dụng đường cát trắng thôi, để đảm bảo là khi mà mình trình bày cái chè lên trên bàn ăn đó, thì cái màu của chè nó sẽ được thể hiện tốt nhất. Độ ngọt của nước đường á, thì tùy mọi người. Ai thích ngọt thì cho đường nhiều, ai thích ít ngọt thì bớt đường lại tí xíu. Tôi còn cho thêm vô tí xíu muối nữa nè, để cho cái vị ngọt nó đậm đà hơn. Tôi còn cho gừng sắc sợi nữa, để làm cho nước đường nó thơm hơn. Đó, cái nước đường sôi á, thì chúng ta bỏ hết viên chè vào. Bí kíp này các bạn. Nếu các bạn kiên nhẫn đợi được nước đường nó nguội tí xíu á, thì hãy bỏ chè vô nha. Đảm bảo với các bạn là viên nào nó cũng tròn vo, không có viên nào bị méo hết trơn á. Giờ thì tôi múc chè ra chén nha. Để tôi trình bày cho mọi người coi, để mọi người coi thành phẩm nó đẹp rực rỡ, lòe loẹt hoa lá hẹn cỡ nào nha. Bây giờ thì tôi chuẩn bị mời ông bà cố về hưởng một chút. Nhà tôi thì không có khấn vái lại lục hay là nhang đèn gì đâu nha mọi người. Bên đạo Thiên Chúa thì mọi người không có xài như thế. Thường thì mọi người chỉ đọc kinh rồi cầu nguyện cho người đã khuất thôi, chứ không có lại lục van xin gì hết á. Mừng việc tâm linh xong rồi, bây giờ tới việc ăn và review chè của Nghĩa nấu thôi. Cái phần chè này thì Nghĩa làm theo cách đơn giản thôi, Nghĩa không có làm gì cầu kỳ hết. Nhưng mà nó có màu sắc nhìn nó cũng rực rỡ hấp dẫn. Nghĩa hy vọng là cái vị nó cũng tốt, cũng ngon. Bây giờ ăn mỗi cái thêm một miếng. Bây giờ thứ nhất là cái màu này là cái màu pha giữa cái củ dền với lại củ cải đỏ. Đó. Bột rất là dẻo. Đây, cho mọi người coi nha. Nhìn đẹp ha. Bột quá trời dẻo luôn, rất là ngon nha mọi người. Ăn hết mọi cái mọi thứ một viên thử cho nó như thế nào. Viên thứ hai đó là viên cái này là chè có màu làm từ củ cải đỏ nè, củ cải rót á.
cái nhân nó rất là béo, tại vì Nghĩa bỏ tới một lon nước cốt dừa rồi, cho nên là nó có cái mùi thơm của nước cốt dừa, rồi cũng có bỏ tí xíu đường, tí xíu muối nữa, cho nên là mặc dù là cái vỏ bánh á, không có bỏ đường gì hết trơn, nó chỉ là bột trơn thôi, bột không thôi, mà ăn rất là ngon. Thì nghĩ là tại vì có nước đường rồi nhân cũng có đường rồi, bây giờ vỏ bánh thêm đường nữa thì chắc có ăn tăng ký dữ lắm đấy, cho nên thôi bớt bớt lại. Viên thứ ba, viên này là cái màu xanh này là từ màu xanh lá dứa. Nghĩa không có mua lá dứa tại Nghĩa đi chợ Nghĩa quên, cho nên Nghĩa sử dụng cái loại lá dứa mà người ta đã chiết xuất sẵn rồi người ta đóng chai đó. Cái màu xanh nó mát mắt, mà nhìn trong nó giống như là bánh da lợn vậy đó. Em mốt thì Nghĩa làm thử bánh da lợn coi sao. Mọi người coi nè, một cái sự kết hợp màu rất là đẹp, màu vàng của cái nhân cộng với cái màu xanh của cái vỏ bánh, nhìn đẹp ha. Nó dẻo quá, dẻo không ra luôn nè. Ba viên là ngán rồi mọi người, bây giờ còn 3 viên nữa. Làm sao đây? Thử cái viên làm từ củ dền nha. Đây cũng là sự kết hợp rất là đặc biệt, màu sắc đỏ và vàng hơi tương phản, nhìn mình đẹp không? Nói chung là nồi chè ngày hôm nay thì ngon về hương vị, ngon cả về màu sắc và ngon cả về cách trình bày luôn. Nghĩa rất hài lòng, tại vì cái món chè này thì Nghĩa nấu nhiều lần rồi, hôm nay lần đầu tiên là nấu nhiều màu như thế, chứ trước giờ thì chỉ có nấu đúng cái màu trắng như thế này thôi, cho nên là chắc chắn là không có fail rồi. Theo cách của Nghĩa thôi, tại vì Nghĩa đơn giản mà mọi người, cho nên là làm gì nó cũng đơn giản nhất có thể hết á. Còn nếu như mọi người muốn mà nó nhìn nó phức tạp, nó có nhiều hương vị hơn thì mọi người có thể thêm nước cốt vào trong vỏ bánh nè, hoặc là xong hết rồi mọi người có thể rắc lên cho một ít mè này, hoặc là ít lên cho một ít đậu phộng cũng được. Lần tới á, mà Nghĩa nấu chè trôi nước á, là Nghĩa sẽ thử nghiệm mới á, Nghĩa sẽ làm chè trôi nước mà nó có mùi vị của trái cây. Hy vọng là sẽ ăn được. Mọi người nhớ đón xem nha, Nghĩa sẽ thử nghiệm thiệt đó. Cảm ơn mọi người đã theo dõi cái video ngày hôm nay.